Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trong thời đại công nghệ phát triển, nhờ những chiếc camera, bạn mới có thể xem được những cảnh tượng khó tin đang xảy ra xung quanh. Đó có thể là những cảnh tượng siêu nhiên phi khoa học, nhưng cũng có thể là những khoảnh khắc đốn tim người xem, và nó là duy nhất, không thể xuất hiện thêm lần thứ hai. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video camera vô tình quay lại những cảnh tượng mà không ai nghĩ nó sẽ xảy ra. Sau một đêm tuyết trắng, con đường đã trở nên trơn trượt. Một chiếc xe cũng vì thế mà mất đà trôi xuống đoạn dốc. Mọi người đã cố gắng nhưng không thể ngăn cản chiếc xe. Trong lúc đó thì một anh chàng đi tới. Chỉ với một chạm, chiếc xe đã dừng sát nút trước khi va chạm với xe khác. Да нет, нет. Да нормально. Nhìn thấy chú chó nằm lạnh lẽo dưới trời mưa trong công viên, cô gái đã tốt bụng tìm cho chú 2 tấm bạc để đắp lên người. Nhìn tấm bạc không còn bay nữa, cô mới rời đi. Ở một nơi khác, anh chàng này cũng gặp một chú chó nằm bơ vơ dưới hiên nhà. Anh ta đã tiện tay lấy một miếng vải cũ bên đường đắp cho chú. Ban đầu, chú chó có vẻ hoảng sợ nên đạp ra. Nhưng khi cảm nhận được ý tốt, chú đã bình tĩnh và cảm nhận chút hơi ấm mà người đàn ông lạ đã đem đến. Người cha đã bật khóc khi thấy con gái của mình trong bộ đồ bệnh nhân. Sau một thời gian chờ đợi, cuộc cấy ghép thận của người cha này rất thành công. Vốn muốn thông báo cho cô con gái của mình, nhưng khi thấy cô bước vào với bộ đồ bệnh nhân, ông chợt nhận ra người hiến thận giấu tên chính là cô con gái của mình. Trong phút chốc, ông không thể kìm được nước mắt. Có lẽ người cha nào lại muốn lấy đi một phần sự sống của con mình, nhưng ông lại không biết việc ông còn sống cũng chính là cuộc sống của cô. Vi phạm đến 7 lỗi giao thông trong một tháng, chàng trai này đã đến tòa nhận và đóng phạt để lấy xe mình về. Đối diện với thẩm phán, anh hoàn toàn thừa nhận lỗi lầm của mình. Tuy nhiên, đối diện với mức phạt 250 đô, anh lại có chút ngập ngừng. Với thái độ thành khẩn, anh đã hỏi có thể hoãn thời gian đóng phạt lại một chút không, vì anh đang gặp khó khăn về tài chính. Khi được hỏi về khả năng chi trả, anh đã thừa nhận trong túi anh còn chưa tới 1 đô, và anh chấp nhận đi bộ hơn 5 dặm để đến tòa, vì đó là sự tôn trọng của anh với buổi gặp mặt này. Trước câu chuyện chân thành, vị thẩm phán đã rút ra 25 đô từ một người quyên góp vào quỹ giúp đỡ những người khó khăn về tài chính. Không chỉ vậy, ông còn giúp chàng trai trả hết số tiền phạt để có thể mang xe của mình về. Nhưng đổi lại, anh phải hứa sẽ giúp đỡ những người khó khăn khác. Trong cuộc sống, nếu ta luôn chân thành và giúp đỡ nhau, mọi chuyện tốt sẽ đến với mình. Đúng là anh trai nhà người ta. Thấy em gái đang thất thế, người anh đã không màng trận đấu mà nhào đến hỗ trợ cô bé. Mặc dù trận đấu có phần hỗn loạn, nhưng có vẻ ai cũng thích thú trước màn hỗ trợ này. Trong khi các anh chàng đang mua bánh, một chú chó hoang đã rất ngoan ngoãn đến ngồi kế bên.
Khi thấy bánh đã được thanh toán, chú chó đã dùng chân khều lấy với ý muốn xin tí đồ ăn. Không nỡ khước từ, anh chàng đã chia cho chú chó một ít bánh trước khi rời đi. Một video trên tàu điện đã ghi lại được hình ảnh một chàng trai giúp ông cụ lật trang báo. Vì thấy ông cụ bị rung tay mãi vẫn chưa lật được trang báo, nên anh chàng ngồi đối diện đã giúp đỡ một chút khi tàu chưa đến trạm. Nhân dịp sinh nhật người thầy đáng kính, các học sinh đã tặng thầy một chiếc bánh kem bất ngờ. Tuy nhiên, người thầy lại khiến học sinh của mình ngạc nhiên ngược lại khi chia sẻ rằng đây chính là chiếc bánh kem đầu tiên trong đời của mình. Có lẽ đây là chiếc bánh đầy ý nghĩa của cả trò và thầy. Thấy tấm đệm đang bị kéo, người thầy trẻ đã phi đến chặn đứng trước khi nó đổ sập xuống những học trò của mình. Hành động của thầy dứt khoát đến độ những người khác còn chưa kịp phản ứng gì. Người phụ nữ này đã mơ thấy người cha quá cố của mình bên cạnh đứa con đầu lòng. Biết được điều này, những đồng nghiệp đã tặng cô một bức hình gia đình. Khi thấy bức ảnh, cô đã bật khóc nức nở. Có lẽ đây là hình ảnh cô rất muốn thấy từ trước đến nay. Beside the victory, that's a destiny. The winner takes it all. The loser standing small. Você merece muito! Merece muito mais. Đang chạy trên đường, bỗng thấy hoàng thượng lông vàng ở đâu lạc lối nằm giữa đường. Chàng trai đi mô tô đã nhanh chóng tấp xe, ra hiệu cho các xe khác tránh sang một bên. Sau khi xác nhận hoàng thượng vẫn khỏe mạnh, người đàn ông đi xe hơi đã quyết định thỉnh hoàng thượng về nhà. Còn chàng trai thì tiếp tục chuyến đi của mình. Loulou, qu'est-ce que tu fais ici? Loulou. Perdu ou on l'a déposé? Comment il peut se retrouver ici? Vous allez le prendre? Oh, merci beaucoup, monsieur. Il s'est accroché. Doucement. Thấy chú mèo đã nằm dưới bánh chiếc xe chuẩn bị chạy, người đàn ông đã không màng nguy hiểm chạy đến cứu lấy nó. Nếu chậm một chút, có lẽ thằng chết đã đưa nó đi. Đây là một hình ảnh khiến trái tim nhiều người tan chảy. Thấy một ông cụ đang lần mò tìm đường về nhà, cậu bé nhỏ đã vừa đạp xe, vừa nắm tay ông dẫn đi. Nhưng có lẽ đạp xe hơi khó, nên cậu bé quyết định bỏ xe giữa đường, giúp ông cụ về được nhà rồi mới quay lại lấy xe đạp.
Camera hành trình ghi lại hình ảnh một cậu bé đang xuống xe buýt cùng anh trai. Tuy nhiên người em lại gặp khó khăn khi vượt qua bờ kè tuyết trên vỉa hè. Tài xế xe buýt đã không để ý mà rời đi. Stop! Thấy thế, tài xế xe đối diện đã chạy đến chặn trước dòng xe, che chắn cho cậu bé tránh bị thương nếu ngã ra đường. Anh còn tốt bụng xuống xe, đỡ cậu an toàn vào lề đường rồi mới đi. Thấy sân nhà của khách phủ đầy tuyết, anh chàng shipper đã có lòng giúp gia chủ quét dọn sạch sẽ trước khi bắt đầu công việc của mình. Một cụ ông đang từng bước chậm rãi qua đường, những chiếc xe cũng nhẫn nại chờ đợi ông đi qua. Được nửa đường, một người đàn ông đã đến giúp cõng ông đi một đoạn. Vừa giúp ông nhanh chóng vào lề, vừa giúp các xe phía sau có thể di chuyển tránh kẹt cứng. Vì sơ suất khi vận chuyển, một chiếc xe tải khi đến đoạn rẽ đã làm đổ hơn 2.000 chai bia xuống đường. Thay vì xúm lại hôi của những chai bia còn nguyên vẹn, những người xung quanh đã mỗi người một tay, chung sức giúp người tài xế thu hồi và dọn dẹp hiện trường. Đây là một điều tốt mà chúng ta nên lan tỏa đến mọi người mỗi ngày. Một cụ ông đang chọc vào kéo chiếc xe nặng trịch trên con dốc. Thấy thế, một anh chàng shipper dù đang vội giao hàng nhưng cũng dừng xe lại, xuống giúp ông cụ đẩy xe khỏi đoạn dốc khó nhằn này. Khi thấy những chú chó vô gia cư, chàng trai đã mua một ít thức ăn. Và có thể với chàng trai không là gì, nhưng với những con chó bị bỏ hoang, đó là bữa ăn ngon nhất. Hai người đàn ông đổ xe nhưng quên cài thắng tay. Nó đã khiến chiếc xe bị trôi sang kia đường. Một tài xế xe tải chạy ngang nhìn thấy, đã vội xuống ngăn chặn, hô hoán cho mọi người tới giúp đỡ. Mỗi khi chàng trai này đến, những chú chó từ trong nhà sẽ lập tức ríu rít chạy đến. Có lẽ vì chúng biết, chàng trai này mỗi khi đến sẽ luôn đem theo những thức ăn ngon cho chúng. Bạn nghĩ sao về những cảnh tượng này? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Đừng quên like và đăng ký để đón xem thêm nhiều video thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.